Chào các bạn. Hôm nay tôi với cô Lam sẽ giới thiệu với các bạn về cái hệ thống đảm bảo chất lượng của trường Đại học Bách khoa Thành phố Hồ Chí Minh. Thì chất lượng là một cái cam kết rất lớn của nhà trường, và trường Đại học Bách khoa Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh thì có một cái bề dày 60 năm, có một cái truyền thống dạy tốt, học tốt, và đấy chính là một cái nền tảng rất là quan trọng cho làm nên cái truyền thống của nhà trường. Và lãnh đạo nhà trường cũng luôn luôn cam kết cho chất lượng. Tuy nhiên chất lượng lại là một khái niệm không dễ đo lường. Chất lượng không phải một lời nói suông. Thì để đảm bảo được chất lượng của quá trình dạy, học, nghiên cứu, dịch vụ là những cái mảng hoạt động lớn của nhà trường thì các trường đại học hiện đại cần phải xây dựng cho mình một cái hệ thống gọi là hệ thống đảm bảo chất lượng bên trong. Tiếng Anh ta gọi là Internal Quality Assurance System. Thì cái hệ thống này nói một cách nôm na nó như thế này, nó gồm có 3 cái thành phần chính. Thành phần thứ nhất là cái yếu tố đầu vào, một cái quy trình sản xuất và đầu ra. Vậy thì đầu vào của chúng ta là cái gì? Đầu vào của chúng ta trong cái quy trình này thì có thể là đầu tiên sẽ là người học của chúng ta. Các cái nhu cầu của người học. Đúng rồi, người học và những cái nhu cầu của người học, kể cả nhu cầu của các bên liên quan, những cái nhu cầu từ doanh nghiệp là những cái người sử dụng, cái người tốt nghiệp, rồi từ các cơ quan chủ quản, từ Bộ Giáo dục, Đại học Quốc gia. Đó là những cái điều và từ cái sứ mệnh và tầm nhìn của trường Bách khoa. Và chính sứ mệnh và tầm nhìn. Ví dụ như trường Bách khoa định vị mình là một cái trường đại học hàng đầu của Việt Nam về khoa học, công nghệ, thì trên cơ sở đó trường Đại học Bách khoa sẽ đưa ra các cái tiêu chuẩn. Như vậy thì yếu tố đầu vào của chúng ta là có người học, có nhu cầu của họ, có nhu cầu của các doanh nghiệp. Và doanh nghiệp ở đây không phải chỉ là các doanh nghiệp trong nước, mà còn là cộng đồng doanh nghiệp quốc tế đang làm việc tại Việt Nam. Và xa hơn nữa là cái cộng đồng quốc tế trong khu vực, mà hiện nay chúng ta sẽ thấy là ASEAN đã trở thành một cái thị trường chung. Và do vậy thì kỹ sư Bách khoa hoàn toàn sẽ làm việc và cạnh tranh trong cái khu vực đó. Như vậy là cái doanh nghiệp cũng là các doanh nghiệp quốc tế. Và chúng ta còn có thêm một cái đối tượng rất là quan trọng là các yêu cầu của các tổ chức kiểm định quốc tế. Họ đưa ra các cái chuẩn mực của quốc tế về một cái trường đại học, và chúng ta sẽ phải thực hiện theo. Như vậy cái đầu vào của chúng ta là các yêu cầu đó, và để chúng ta mới chuyển đổi các yêu cầu đó vào trong cái hệ thống sản xuất của chúng ta. Nói nôm na là một cái hệ thống sản xuất. Và hệ thống sản xuất của chúng ta có những cái gì? Hệ thống sản xuất của chúng ta, cái điều đầu tiên quan trọng đó chính là chương trình đào tạo. Chính xác. Nhưng cái chương trình đào tạo này sẽ được triển khai thông qua đội ngũ giảng viên và những cái thầy cô hỗ trợ khác. Và chắc chắn không kể đến cái cơ sở vật chất, phòng thí nghiệm vân vân, và kể cả những cái phòng thí nghiệm không giới hạn ở trong cái phạm vi trường của chúng ta, mà chúng ta còn học từ sản xuất, học từ trực tiếp, gửi sinh viên đến những cái môi trường thực tế, liên kết với lại các doanh nghiệp. Chính xác. Như vậy thì cái hệ thống sản xuất của chúng ta nó bao gồm rất nhiều thứ. Nói nôm na là chúng ta có phần cứng và phần mềm, chúng ta có chương trình đào tạo, chúng ta có phương pháp giảng dạy, chúng ta có đội ngũ thầy cô, chúng ta có cơ sở vật chất, chúng ta có phòng thí nghiệm, chúng ta có thư viện, chúng ta có các dịch vụ cho sinh viên, chúng ta có người học tốt, đúng không nào? Và đấy là cái phần cứng. Cái phần mềm là gì? Văn hóa chất lượng, phải không nào? Một cái truyền thống chất lượng, một cái văn hóa chất lượng. Nên là nhà trường luôn luôn cố gắng là thúc đẩy cái văn hóa chất lượng này. Và rất là may mắn là trường ta, nếu mà ta đi ở khắp nơi, ta gặp ông thầy nào, cô giáo nào thì chúng ta cũng đều thấy họ nói về chất lượng. Họ đều nói về sinh viên của mình, họ đều lo lắng về cái chất lượng đào tạo. Và đấy chính là cái may mắn. Thì cái phần mềm rất là quan trọng, vì nó như dòng máu chảy xung quanh các cái cấu thành của cơ thể của chúng ta, đúng không? Chính xác, tại vì chất lượng thật ra mình không chỉ hô hào không, mà thực sự cái đó nó đã nằm trong chính cái suy nghĩ, và từ đó nó thành cái hành động của từng thầy cô khi đến lớp. Chính xác. Từng cái hành động, từng ông thầy, từng cô giáo, từng người học, từng cái hoạt động đều phải truyền tải được cái chất lượng, cái tư duy chất lượng của nhà trường. Tuy nhiên rằng là nếu nói thế thì vẫn chưa đủ. Chúng ta cũng liên tục phải thu thập dữ liệu, đúng không nào? Chúng ta sẽ một cái hệ thống đảm bảo chất lượng tốt là một cái hệ thống mà nó liên tục
thu thập dữ liệu từ các bên có liên quan, thu thập dữ liệu từ người học, thu thập dữ liệu từ thầy cô, thu thập dữ liệu từ hệ thống và đánh giá nó, nhận diện xem là nó có vấn đề gì hay không một cách liên tục. Còn gì nữa không? Ngoài ra mình thu thập ở đây thì trong những cái đầu vào lúc nãy á, thì nó còn có một cái nguồn nữa là ta đối sánh quốc tế. Chính xác, rất tốt. Đối sánh với chính chúng ta theo thời gian, đối sánh với những cái đối tác chúng ta trong và ngoài nước để chúng ta cùng tiến bộ. Chính xác. Cái điều cô Lâm nói rất là quan trọng của một cái hệ thống đảm bảo chất lượng hiện đại, tức là cái từ đối sánh, tiếng Anh ta gọi là benchmarking. Thì cái benchmarking này đầu tiên là chúng ta phải đối sánh với lại cả chính chúng ta trong quá khứ. Chúng ta đối sánh trong nội bộ, ví dụ khoa cơ khí với lại cả khoa quản lý công nghiệp, với khoa xây dựng, với khoa điện. Những cái thực tiễn nào đối sánh để làm gì? Để chúng ta tìm ra những cái thực tiễn tốt nhất. Và trên cơ sở đó thì cái nào chưa tốt thì chúng ta sẽ cố gắng nâng lên. Chúng ta đối sánh với các trường bạn trong cùng hệ thống của Đại học Quốc gia. Chúng ta đối sánh với các trường lớn cùng ngành, ví dụ như Đại học Quốc gia, Đại học Bách khoa Hà Nội, đại học các đại học lớn. Thì chúng ta không chỉ đối sánh với các cái đại học lớn trong nước, mà vì là cái tầm nhìn của Đại học Bách khoa là chúng ta quốc tế hóa và toàn cầu hóa, nên là chúng ta liên tục đối sánh với lại cả các cái trường bạn. Và chúng ta có những cái trường đại học đối tác rất là thân thiết với chúng ta, và đại học đối tác chiến lược đấy, đến 20 mấy trường đại học ở các cái quốc gia như là Mỹ, Úc, châu Âu, Nhật. Và chúng ta thường xuyên Pháp, và chúng ta thường xuyên chia sẻ về chương trình giảng dạy này, phương pháp giảng dạy này, rồi thì là chương trình đào tạo, hoạt động sinh viên, hoạt động xây dựng rất là nhiều, và kể cả các cái chuẩn mực về quản trị này, đúng không nào? Nên cái hệ thống đảm bảo chất lượng của chúng ta thì tương đối là đa dạng và toàn diện. Nhưng mà khi nói đến hệ thống đảm bảo chất lượng bên trong thì chúng ta làm khá nhiều thứ, nhưng mà cũng có thể đấy là ông hát bà khen hay, mèo khen mèo dài đuôi. Vậy thì cái bước kế tiếp của chúng ta để đảm bảo cái tính minh bạch với xã hội thì chúng ta phải làm gì nữa? Thì ta cần phải có ai đó uy tín công nhận chúng ta. Chính xác. Để với cái uy tín của họ thì cái điều họ công nhận sẽ thể hiện rõ nét hơn cái cam kết. Ai đó là ai? Đó chính là những cái tổ chức kiểm định mà được công nhận bởi những cái có uy tín. Thì ở đây chúng ta sẽ thấy rằng là có hai cái nhóm tổ chức kiểm định. Và theo luật định đó thì tất cả các cái trường đại học tại Việt Nam thì phải được kiểm định bởi các tổ chức kiểm định uy tín mà do Bộ Giáo dục công nhận. Và chúng ta có một cái tổ chức kiểm định ở trong nước. Và cái thứ hai là các tổ chức kiểm định thế giới. Luật định thì chỉ yêu cầu là kiểm định trong nước thôi. Tuy nhiên trường đại học Bách khoa của chúng ta thì có một cái truyền thống là chúng ta quyết định rằng là chúng ta sẽ đi ra nước ngoài. Tại vì chúng ta muốn xem rằng là thực sự thì cái chuẩn mực của chúng ta có đạt được các tổ chức nước ngoài công nhận hay không. Cô Lam có thể giới thiệu một số cái thành tựu. Mà bản thân cái chuyện này thì nó cũng nên làm, tại vì đây chính là cái tầm nhìn của trường mình. Chính xác. Mình muốn vươn ra khu vực và thế giới. Vậy thì một số các cái trường cũng đã gạn lọc và có những cái tiêu chuẩn rất uy tín. Ví dụ như trường mình là ABET, có 2 cái chương trình ABET của Mỹ. Đó là một cái bộ tiêu chuẩn mà do hiệp hội các cái ngành nghề họ đưa ra. Cái thứ hai là nhưng mà mình cũng có những cái bộ tiêu chuẩn mà do những trường đại học họ đưa ra, họ xây dựng, ví dụ như IUNQA và kể cả những tổ chức độc lập khác như HCRS, CPI hoặc FIBA của châu Âu. Vậy thì hiện giờ thì mình đã có đến 22 cái chương trình đạt cái chất lượng này. Nếu mà tính trong năm 2009 thì mình chỉ mới có một cái duy nhất. Nhưng mà tới 2017 chúng ta đã có đến 22 chương trình. Và theo thống kê của Bộ đến tháng 5 năm 2017 thì 80 chương trình của toàn quốc, hơn 220 trường đại học trên toàn quốc thì mới có được 80 chương trình thôi. Nhưng mà trường chúng ta có 22 chương trình, tức là chiếm 1/4 toàn quốc. Đây là một cái niềm tự hào rất là lớn, đây cũng là một cái nỗ lực vô cùng lớn và thể hiện cái sự cam kết của nhà trường. Tuy nhiên chúng ta sẽ thấy rằng là đánh giá chất lượng, kiểm định chất lượng thì nó có hai cái bậc. Một là ở cấp chương trình, tức là một trường đại học thì có thể có rất là nhiều chương trình đào tạo, đúng không? Chúng ta có cơ khí, chúng ta có điện tử, chúng ta có quản trị kinh doanh, chúng ta có xây dựng. Thì nãy giờ chúng ta nói 22 cái chương trình được kiểm định quốc tế đó là ở cấp chương trình. Tuy nhiên và khi mà ở cái cấp chương trình thì nó vẫn có cần một cái sự hỗ trợ toàn diện từ nhà trường. Chính xác. Có những cái hệ thống quản lý, có chính sách, có những cái tạo những cái đà để các chương trình thì họ mới phát triển ra được. Do đó thì chúng ta nói đến cái khái niệm thứ hai.
Tức là các tổ chức kiểm định cũng thấy rằng là mặc dù là họ đã đến kiểm định những cái chương trình đào tạo và đảm bảo rằng là chương trình đó thì có thể nếu vận hành đúng cái chuẩn mực đó thì tạo ra những cái sản phẩm tốt, nhưng mà nó vẫn chưa toàn diện. Cần phải có một cái đánh giá toàn diện hơn, toàn bộ cái hệ thống quản trị vận hành của cả một cái trường. Chúng ta nói đến là cái đánh giá cấp trường. Cấp trường ở đây có nghĩa là kiểm định toàn bộ một cái trường đại học. Thì chúng ta đã đạt được thành tựu gì? Thật ra là trường mình cũng đang đi theo một cái hướng đi rất là tốt. Tức là mình đã đi từng cái chương trình và nhiều chương trình là khác. Thì sau đó mình mới tới cấp trường. Thì thật ra là từ 2014 thì mình đã bắt đầu cái kiểm định cấp trường theo cái bộ tiêu chuẩn của Bộ Giáo dục và Đào tạo. Tuy nhiên sau khi mình đánh giá bởi một cái đoàn đánh giá từ Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh thì mình cảm thấy rằng là cũng đã đến lúc mà mình tự tin để mình đi ra với quốc tế, và lúc đó là mình áp dụng đồng thời hai cái tiêu chuẩn HCRS của châu Âu, Pháp và một nữa là của IUNQA của châu Á. Và mình là một trong 6 trường đầu tiên đánh giá theo cái bộ tiêu chuẩn này. Thì ở đây nói đến là cuối năm 2016 thì trường Bách Khoa đã cùng với lại 3 trường bạn là Đại học Bách Khoa Hà Nội, Đại học Bách Khoa Đà Nẵng và Đại học Xây dựng Hà Nội cùng tiến hành kiểm định theo tiêu chuẩn của tổ chức HCRS của Pháp, và cái bộ tiêu chuẩn này được công nhận trên toàn châu Âu. Và tháng 12 năm 2016 và tháng 3 năm 2017 đó thì đoàn đánh giá đã đến trường Đại học Bách Khoa làm việc rất là nghiêm túc trên hồ sơ cũng như phỏng vấn và đi tham quan nhà trường. Và sau khi đánh giá xong thì tháng 6 năm 2017, tức là vừa xong, thì trường và cũng như cả nước đã rất là tự hào vì là lần đầu tiên Việt Nam có 4 trường đại học được một tổ chức kiểm định quốc tế tầm vóc của châu Âu công nhận chất lượng. Ở đây thì chúng ta sẽ thấy là họ công nhận cái chuẩn mực của chúng ta là tương đương với chuẩn mực về quản trị của châu Âu. Về cả những cái lĩnh vực như đào tạo và nghiên cứu, quản trị, chiến lược, dịch vụ, văn hóa của nhà trường. Thì đây là một cái cơ sở để chúng ta tự tin nhìn nhận vào cái chất lượng của mình. Tất nhiên chúng ta không thể chủ quan, chất lượng là liên tục cải thiện, continuous improvement, đúng không? Nhưng mà ít nhất nó là cái tiền đề đầu tiên. Tuy nhiên bản chất của cái câu chuyện mà kiểm định chất lượng nó còn hướng tới những cái lợi ích khác nữa. Ví dụ như với người học đó là cái sự di động, cái khả năng liên thông của họ ra khu vực. Vậy thì một trong những cái bộ tiêu chuẩn mà có thể hiện thực hóa cái điều đó trong cái bối cảnh là cộng đồng kinh tế ASEAN đó là cái bộ tiêu chuẩn IUNQA. Chính xác. Nó giúp cho các kỹ sư của Bách Khoa thực sự là các kỹ sư quốc tế. Bởi vì trên bằng cấp của chúng ta sẽ có ghi được rằng là trường của chúng ta được kiểm định bởi các tổ chức quốc tế. Và lúc đó thì chúng ta sẽ thấy rằng là nó thực sự hiện thực hóa cái tầm nhìn của Bách Khoa trong cái bối cảnh của giáo dục Việt Nam. Chúng ta thực sự dám đương đầu với cái thách thức rất là lớn là đưa các kỹ sư của chúng ta ra quốc tế. Và bản thân để một trong những cái chuyện để chuẩn bị cho cái điều đó là mình tham dự vào những cái hệ thống mà trao đổi tín chỉ. Tức là trong quá trình bạn đang học thì bạn đã có một vài học kỳ bạn đi ra một số nơi để bạn hiểu được văn hóa, bạn học tập, bạn cọ sát. Và mình cũng đón nhận nhiều hơn nữa những sinh viên quốc tế đến đây để thực sự biến môi trường của chúng ta thành một cái môi trường quốc tế. Và như vậy thì chúng ta sẽ thấy rõ được rằng là cái lợi ích của cái việc kiểm định quốc tế này không chỉ khẳng định rằng là cái chuẩn mực, cái chất lượng của nhà trường, mà nó có lợi ích ngay cho cái người học. Và cái người học khi mà họ cầm cái bằng cấp của một cái trường và các chương trình được kiểm định đó thì nó là một cái thương hiệu được các cái nhà tuyển dụng quốc tế họ công nhận cái điều này, thì cái điều này là vô cùng quan trọng. Nhưng mà một cái giá trị cũng rất là cốt lõi là tính minh bạch. Khi chúng ta nói rằng chúng ta có chất lượng tốt, rất nhiều nơi sẽ tự phòng, nhưng khi chúng ta nói có chất lượng tốt thì chúng ta có cơ sở. Và cơ sở của chúng ta là các tổ chức kiểm định lớn, họ công nhận chúng ta. Và cái điều này là một cái điều để chúng ta biết rằng là chúng ta thực sự đã đi đúng hướng, chúng ta đã có những cái đầu tư đúng hướng. Nó không làm cho chúng ta chủ quan, nhưng mà nó làm cho chúng ta ví dụ như mình áp dụng cái mô hình CDAO mà bây giờ triển khai nhân rộng ở trên nước Việt Nam của mình. Thì khi mình áp dụng mô hình đó thì đưa ra bởi những cái trường uy tín
như Chính xác. MIT. MIT. Mình áp dụng vô đây, nhưng mà dù gì thì nó cũng đang nằm trong cái việc là đảm bảo chất lượng nội bộ của mình. Nhưng thông qua cái quá trình kiểm định thì thậm chí những cái trường họ tới đây họ cũng công nhận đó là một cái mô hình tốt. Chính xác. Và cái điều đó nó cũng giúp cho các cái doanh nghiệp họ yên tâm hơn Về chất lượng đào tạo. và một trong những cái mà CDL hướng tới tức là sẵn sàng để làm việc, Chính xác. giảm đi tất cả những cái việc Thời gian mà chờ. phải huấn luyện lại, đào tạo lại, hội nhập với lại cái môi trường làm việc. Chính xác. Vậy thì đó là những cái lợi ích rất là thiết thực cho người học, cho doanh nghiệp và đương nhiên cho cả xã hội và gia đình nữa, cũng Chính xác. yên tâm hơn khi gửi con đến trường của chúng ta.